thưa toàn thể các quý vị đại biểu khách quý, thưa toàn thể quý vị khán giả, Thành Đông xưa, Hải Dương nay luôn tự hào về những truyền thống của mảnh đất Điện Linh Nhân Kiệt, văn hiến anh hùng, là một trong cái nôi của văn hóa Việt. Những người con của Hải Dương đã và đang nỗ lực kế thừa phát huy những truyền thống đó trong cuộc sống hôm nay, xây dựng Hải Dương ngày càng phát triển với sức bật mạnh mẽ trong phát triển kinh tế xã hội, phát huy hơn nữa những giá trị tốt đẹp của vùng đất văn minh, hiếu học và khát vọng vươn lên. Và sau đây xin kính mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức tác phẩm hát múa Lung Linh Hải Dương, sáng tác nhạc sĩ nghệ sĩ nhân dân Cao Hữu Nhạc, biên tập múa nghệ sĩ nhân dân Hiếu Từ, do các nghệ sĩ Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật Nhà hát chèo tỉnh Hải Dương và nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải đến từ nhà hát ca múa nhạc dân gian Sao Biển tỉnh Phú Yên. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Hải Dương, đại nghĩa chi nhân.